cả nhà, rất vui được gặp lại cả nhà hen. Thì hôm nay Yến sẽ chia sẻ cách cắm một cái lẵng hoa 2 tầng với hoa này gọi là hoa đồng tiền và hoa này hoa thiên điểu ha. Thì đây là cách Yến gắn xốp. Cái cục trên đây thì nó vừa với cục xốp rồi cho nên là chỉ cần nhét cho thôi. Còn cái cục trên đây thì nó còn lỏng lẻo cho nên Yến nhét thêm một cái cục phía sau này hen. Thì đây là mặt trước. Rồi, ok. Đó là nguyên liệu. Bây giờ thì Yến sẽ bắt đầu cắm hoa ha. Đầu tiên là Yến sẽ cắm hoa. Đây. Rồi bây giờ Yến sử dụng gọi là lá cọ, lá tiết mộc lan để chêm vô chính giữa những cái bông này ha, cũng như là đưa tròn.
Rồi Yến đã hoàn tất xong cái bình hoa 2 tầng ha, kết hợp giữa gọi là hoa đồng tiền nè, hoa lập thảo nè và thiên điểu ha, để làm điểm nhấn ha. Và đây thì đây là đây là mặt sau ha. Nếu mà mọi người muốn che thêm mặt sau thì mọi người có thể sử dụng gọi là đinh lăng này ha. Đó là mình che xốp đi. Ha, đó rồi thì chúc cả nhà sẽ thành công với là cái bình hoa 2 tầng này hen. Nếu cả nhà thích thì nhớ nhấn like, comment, share hen. Hẹn gặp lại cả nhà trong những clip tiếp theo.